Tất cả hãy nhìn cho kỹ. Đây chính là kết cục của việc tranh đồ với bổn thiếu. Ta đây là đã tỉnh táo lại rồi. Nhờ ngọc tỏa hồn này khóa chặt tam hồn thất phách của ta, mới có thể dạng ngủm thoát khỏi kiếp nạn. Xem ra giờ đại hạ thái bình, tai ương lục quốc đã qua rồi. Đang nói chuyện với người đó. Ngươi là ai? Đường tổng nói ngươi ở Đường ra 3 năm mà một câu hoàn chỉnh cũng nói không rõ. Câu vừa rồi là ngươi siêu phàm phát huy đấy sao? Nói thêm 2 câu mà ngươi không hiểu được. Thân phận con rể Đường gia của ngươi từ tối nay là chấm dứt. Chỉ tiếc là ngay cả Đường Vũ Nhu ngươi cũng chưa từng chạm vào. Nghĩ đến thân hình yểu điệu của Vũ Nhu, ta liền thấy phấn khích. Ngươi một tên ngốc bỏ chạy từ biên ải, còn muốn tranh giành người với bổn thiếu. Thật nực cười. Thật buồn cười. Đường ra vì một tên tu luyện chưa tới nơi tới chốn là Trương Thu mà để ta làm rể. Giờ khi thực lực và khí vận của ta đã khôi phục, khí vận hội tụ, lại muốn Vũ Nhu tái giá. Chẳng lẽ Vũ Nhu chính là công cụ của các ngươi sao? Vũ Nhu 3 năm nay vất vả cho nàng chăm sóc ta rồi. Đàn bà của Tô Lăng ta trên thế gian này chưa có ai có thể bắt nạt. Đại sảnh khách sạn. Đồ ngốc nhà ngươi. Đường Phong, nhị công tử Đường ra, sao lại đến đây? Đường Phong, tỷ tỷ ngươi đâu? Mọi người yên lặng một chút. Mọi người, tôi xin giới thiệu một chút. Vị này chính là Tô Lăng, một con chó của Đường gia chúng ta. Đại danh của hắn chắc hẳn mọi người đều đã nghe qua rồi chứ. Đó là điều đương nhiên. Chuyện này đã lan truyền khắp nơi rồi. Con rể Đường gia ở ngay cửa khách sạn làm một trò vô cùng mất mặt, còn bị Trần đại thiếu gia đùa cợt một trận. Thật sự là mất hết tôn nghiêm của một người đàn ông. Tôi nghe nói hắn trước đây đã từng vào lúc lục quốc vây công, hắn đã lâm trận đào tẩu, cho nên sau đó bị cấp trên đánh cho ngốc luôn. Thật là một tên bại hoại. Chỉ hắn thôi. Thật nực cười. Năm đó nếu không phải nhờ tôi, biên giới phòng tuyến đã sớm bị lục quốc công phá. Rốt cuộc là ai lại dám bịa đặt như vậy? Ngu ngốc hay không? Thử một chút chẳng phải sẽ biết sao. Như vậy đi, tỷ phu, chỉ cần ngươi dùng miệng liếm sạch rượu trên nền đất, ta sẽ nói cho ngươi biết tỷ tỷ ta đang ở đâu, như thế nào. Vậy nếu liếm sạch rồi thì ngươi sẽ nói cho ta biết. Đúng, ta đã nói rồi, tên nhóc này đúng là đồ ngốc mà. Nhưng mà vợ ta nói không được liếm, không được liếm đồ dưới đất mà ăn, nhưng không nói Tiểu Phong không được liếm. Vậy thì Tiểu Phong giúp ta liếm sạch đi. Ta là tỷ phu của ngươi, ngươi phải tôn trọng ta. Tô Lăng, ngươi chán sống. Là ai ở đây gây rối? Trần Thiếu, cứu tôi với Trần Thiếu, tên khốn nạn. Người tiêu chắc rồi. Thả hắn ra. Được thôi. Thả ra rồi. Tên nhóc này sao lại có cảm giác trở nên thông minh hơn một chút rồi? Lẽ nào trước giờ đều là giả vờ? Yến tiệc hôm nay vô cùng trọng đại. Thời gian sắp đến, bất luận là ai cũng không được ảnh hưởng đến việc liên hôn của Trần gia và Đường gia ta. Nếu là tên ngốc này gây sự trước, vậy thì ngươi hãy quỳ xuống. Xin lỗi Đường Phong, chuyện này ta có thể không truy cứu nữa. Xin lỗi. Hắn xứng sao
Kính rượu không uống, lại muốn uống rượu phạt. Lại đây, cho hắn biết ai mới là trời của Ly Châu. Ta xem ai dám. Vũ Nhu, sao nàng lại tới đây? Nếu ta không tới, làm sao có thể thấy được nhân vật như Trần thiếu gia lại dẫn đầu bắt nạt một tên ngốc. Tỷ tỷ, hắn ta vẫn luôn lừa tỷ. Ta sẽ nói cho người biết. Vợ ơi, sợ quá. Tô Lăng, ngoan nào, chúng ta đi thôi. Trần thiếu, cơn giận này ngài làm sao nuốt trôi được? Mau ngăn chúng lại. Gấp cái gì? Ở đây đánh một thằng ngốc, mặt mũi Trần gia ta còn cần hay không? Đợi Tô Lăng và Vũ Nhu ly hôn rồi, ta xem ai còn có thể bảo vệ được nó. Đường Vũ Nhu, ngươi cứ đợi đấy, xem tối nay ta chơi ngươi thế nào. Còn giả vờ nữa, ngươi khi nào thì phát hiện ra? Từ lúc ngươi vừa ôm ta, cố ý tránh né những chỗ nhạy cảm. Trước đây, ngươi chưa bao giờ như vậy. Ta không cố ý lừa ngươi, ta thật sự mới hồi phục. Ta biết, ta đều biết. Tô Lăng, còn chưa đến 1 tiếng nữa, chúng ta sẽ ly hôn. Cha nói để ta gả cho Trần Vũ, nếu không thì ông ấy sẽ không buông tha ngươi. Chúng ta không thể đắc tội Trần Vũ. Xin lỗi, ta thật sự không còn cách nào khác. Ba năm nay khổ cực cho ngươi rồi, nhưng ngươi yên tâm, có ta ở đây, từ nay về sau sẽ không có ai có thể chia rẽ chúng ta được. Ta tin ngươi. Ba, Trương thúc thúc. Mau bảo tên ngốc này hãy ký vào đơn ly hôn này. Sau ngày hôm nay, Đường gia ta sẽ phất lên như diều gặp gió. Ta tuyệt đối không thể để một con chuột nhắt mà phá hỏng kế hoạch trỗi dậy của gia tộc ta. Cha đang nói gì vậy? Tô Lăng hắn đã hồi phục rồi, không còn ngốc nữa. Đường gia chủ, khi tôi ngu ngốc, ông đã nhìn thấy khí vận của tôi và giữ tôi lại. Điều đó thực sự đã giúp tôi vượt qua khó khăn. Giờ tôi đã hồi phục. Sự giúp đỡ của tôi dành cho Đường gia sau này sẽ không chỉ là khí vận nữa. Ông nên suy nghĩ cho kỹ. Dù không ngốc thì đã sao? Một tên hèn nhát biên giới còn có tình nghi bán nước. Một kẻ như hắn làm sao có thể tiếp tục ở lại Đường gia chúng ta? Hơn nữa, Ngụy gia ở Kinh Châu để kết thân với Trần gia đang trên đường đến đây. Ngụy gia Kinh Châu cũng đến rồi. Ngụy Hải Sơn làm vậy thật là quá lố. Tin tức lan truyền nhanh thật đấy, nhưng cũng tốt. Bổn quân trở về nên báo cho thiên hạ biết. Nếu con không nỡ, tôi sẽ bảo thuộc hạ bắt hắn ký. Đường gia chủ, ông dù sao cũng từng là một bá chủ thương giới lừng lẫy ở Ly Châu, không ngờ lại là kẻ không hiểu chuyện, chỉ biết mưu cầu danh lợi. Vô lễ. Việc ta Đường Long làm, ngươi cũng xứng đáng bình phẩm sao? 3 năm nay, nếu không phải Đường gia ta che chở cho ngươi, chỉ với cái tội hèn nhát nơi biên giới thông đồng bán nước, ngươi đã mất ở xó nào rồi? Tất cả đều là lời đồn nhảm. Chuyện năm đó là có nguyên nhân. Ông là Đường gia chủ, ngay cả chút phán đoán này cũng không có sao? Đúng vậy cha, Tô Lăng tuyệt đối không phải loại người đó. Đồ bất hiếu. Chẳng lẽ con thật sự muốn chọc cha đứng tim mà mất sao? Đường gia chủ, tên ngốc này khí vận đã hết. Việc này nhất định phải xử lý ổn thỏa. Tuyệt đối không thể để Ngụy gia nghĩ Đường gia thiển cận đến nước này, vẫn còn luyến tiếc nhi nữ tình trường. Hãy để hắn ký ngay đi, kẻo lát nữa lại làm mất mặt Đường gia ta trước mặt mọi người. Đường gia ta sẽ trở thành trò cười mất. Đừng quên, đêm nay con sẽ gả cho Trần thiếu. Cha, Trần Vũ ở Ly Châu nổi tiếng là kẻ phóng túng, dựa vào quyền thế ngập trời, tai tiếng đã bay đầy đầu. Con là nữ nhi của Đường Long ta, vì sự trỗi dậy của Đường tộc nên hiến dâng bản thân. Nếu có thể cứu gia tộc khỏi nguy nan, con nên không chối từ. Con không gả, càng không ly hôn với Tô Lăng. Võ Lễ,
Gia chủ Đường lo lắng cho gia tộc, là bậc cha mẹ lại ép buộc con gái gả cho một kẻ bất lương như vậy, có thể chấp nhận được sao? Ở đây đâu có phần con lên tiếng thứ gì trên người con mà không phải Đường gia cho. Con dám đứng đây dạy ta làm việc? Người đâu? Trói hắn lại. Dừng tay. Đường gia chủ, kẻ này hiện vẫn là người của Đường gia. Nhân quả ràng buộc, Đường gia chủ tạm thời đừng làm vậy, xích mẻ tình cảm. Bây giờ giờ lành đã điểm, chớ bỏ lỡ giờ lành. Phải biết, điều quan trọng hôm nay là duy trì khí vận của Đường gia. Thôi được, nể mặt Vũ Nhu, ta tha cho ngươi một lần. Nhưng sau đêm nay, sinh tử của ngươi với Đường gia không còn liên quan. Tô Lăng, xem ra tình thế đêm nay đã không thể đảo ngược. Ngươi ký vào thỏa thuận này rồi đi đi. Ta thật sự không muốn thấy ngươi trước mặt các danh gia vọng tộc, đánh mất tôn nghiêm đàn ông cuối cùng. Vũ Nhu, tin tôi, sẽ không ai chia cắt được chúng ta. Đêm nay không có, sau này cũng không. Nàng là nữ nhân của Tô Lăng ta, ta sẽ cho nàng tất cả. Hãy tin ta. Vậy được rồi. Tô Lăng, chàng yên tâm, dù kết cục đêm nay thế nào, ta cũng sẽ bảo vệ chàng nửa đời sau bình an. Tô Lăng, ta nói cho người biết, Đường gia chúng ta có được một cơ duyên lớn. Thiệp mời, cái gì đây? Khiến bảo bối của ta vui mừng như vậy. Đồ thiển cận, thế mà lại không nhận ra. Thư mời Mãnh Tước Thiên Yến, Ngụy gia và Dương Trấn Thủ đã nhìn trúng điểm nào của ngươi mà lại giúp ngươi như vậy? Ba, đừng nói Tô Lăng như vậy. Thư mời này là do Dương Trấn Thủ phái người đưa tới. Nếu không có hắn, Đường gia chúng ta còn không có tư cách tham gia. Phải, tên rác rưởi này chó ngáp phải rồi, mới nhận được sự yêu ái của Dương Trấn Thủ và nhận được thư mời Mãnh Tước Thiên Yến. Nhưng điều này cũng khiến Đường gia ta trở thành cái gai trong mắt mọi người ở Ly Châu. Sau này sẽ bị các thế gia khác nhắm vào. Chẳng lẽ ta còn phải cảm ơn hắn sao? Hôm nay người hãy mang thẻ này đến Hạo Ngọc Phường, Ngọc Thạch Phường đệ nhất đại hạ, chọn một khối ngọc thượng hạng làm một món quà dâng lên Mãnh Tước Thiên Yến của Thiên Quân. Nếu ngươi làm việc này ổn thỏa, ta cũng không phải là không thể chấp nhận ngươi. Ta nhớ Hạo Ngọc Phường không phải địa bàn của Tần Như Yên sao? Yêu tinh này 3 năm trước chắc hẳn vẫn chưa có danh tiếng gì chứ, giờ đã trở thành đệ nhất đại hạ rồi. Cha, sao cha có thể để Tô Lăng đến Hạo Ngọc Phường chứ? Cha đây là muốn hại hắn mất mạng sao? Không được, ta không đồng ý. Không phải chỉ là chọn quà thôi sao? Có gì khó đâu, ta nhất định sẽ làm ổn thỏa. Hạo Ngọc Phường. Tô Lăng, ngươi quá bốc đồng rồi. Ngươi có biết phường chủ Hạo Ngọc Phường và Ngụy gia tuy cùng là cựu bộ của tiền nhiệm Thiên Quân, nhưng không biết vì sao lại với Ngụy gia như nước với lửa, đã minh tranh ám đấu mấy năm rồi. Bây giờ ngươi với Ngụy gia quan hệ thân thiết, khỏi nghĩ tới mua được một khối ngọc thượng hạng. Ngươi có thể an toàn ra khỏi Hạo Ngọc Phường hay không cũng là một ẩn số. Là vậy sao? Xem ra Tần Như Yên này Hạo Ngọc Phường làm cũng được đấy chứ. Cái gì? Không có gì. Tần Như Yên thân là phường chủ Hạo Ngọc Phường, thế lực ngập trời, thậm chí không thua gì thủ lĩnh thập tam trấn thủ ở bên cạnh. Người có thể ngồi lên vị trí này sẽ không thể nào làm khó người khác đâu. Ta tin cô ấy sẽ không làm khó ta. Thôi, đi nào. Không ngờ lại ở đây gặp các ngươi, đúng là oan gia ngõ hẹp. Ngươi đúng thật là lành sẹo quên đau, còn dám ra đây làm yêu làm quái. Sao? Là muốn ta bẻ gãy cánh tay của ngươi lần nữa sao? Tô Lăng, lai lịch của ngươi ta sớm đã điều tra rõ ràng rồi. Ngươi chẳng qua chỉ là con rối do Ngụy gia và Dương Trấn Thủ cùng nhau nâng đỡ. Ngươi cũng nên xem bây giờ đang ở đâu. Đây là Hạo Ngọc Phường. Dương Trấn Thủ đã trở về biên cảnh, cho dù là Ngụy gia cũng không dám ở đây làm càn. Các ngươi đừng làm loạn. Ngươi cũng biết đây là Hạo Ngọc Phường, là hội trường Ngọc Thạch lớn nhất Ly Châu. Phường chủ Hạo Ngọc Phường tuy rằng với Ngụy gia
như nước với lửa, nhưng phường chủ cũng đã lập ra quy củ không đánh nhau ở Hạo Ngọc Phường. Nếu ngươi phá vỡ quy củ này thì đừng hòng bước ra khỏi cửa này. Trần thiếu gia, con nhỏ này nói đúng đấy. Phường chủ Hạo Ngọc Phường là kẻ lấy mạng người không chớp mắt. Tuy bà ta là nữ nhân, nhưng thế lực còn hơn cả Ngụy gia, đáng sợ hơn nhiều. Trong địa phận Ly Châu không ai sánh bằng chúng ta, đắc tội không nổi. Còn cần ngươi dạy ta sao? Hai tên rác rưởi này lại xuất hiện ở đây, thật là may mắn. Dám nói không dám làm. Ta quả thật không nhìn lầm ngươi. Sau tiệc khai thiên, Thiên Quân từng cảnh cáo ngươi rồi, ngươi còn dám kêu gào như vậy, thật là không có đầu óc. Ngươi được lắm Tô Lăng, đừng vui mừng quá sớm. Ta ở tiệc khai thiên không dám động đến ngươi. Ngươi đừng tưởng ở Hạo Ngọc Phường này ta không dám động ngươi. Người đâu? Tên tiểu tử này đúng là không chịu được kích động. Đợi lát nữa xem thế lực sau lưng hắn rốt cuộc là ai. Tới rồi. Trần thiếu gia, hôm nay tới mua ngọc thạch gì? Vương Đức Thái, quản lý Hạo Ngọc Phường. Bản thiếu gia hôm nay không mua ngọc thạch. Trước tiên giúp ta chút giận đã. Bản thiếu gia hôm nay bao chọn chỗ này. Hai người này đuổi ra ngoài cho ta. Trần thiếu gia, khách tới là khách, nếu ta đuổi họ đi rồi thì thật khó xử. Khó xử sao? Tiền trong thẻ tiểu gia đây đủ chục tỷ. Hôm nay ngọc thạch trong Hạo Ngọc Phường này tiểu gia mua hết. Chỉ là bảo ngươi đuổi hai người đi. Ngươi nói cho ta biết có gì khó xử? Cái gì? Mua hết ngọc thạch? Vậy thì chỉ riêng tiền hoa hồng của ta cũng phải mấy trăm triệu rồi. Bảo vệ, hai vị tự mình đi ra ngoài, hay là để ta cho người mời hai vị ra ngoài? Chúng tôi cũng tới mua ngọc thạch. Các ngươi dựa vào cái gì đuổi chúng tôi đi? Dựa vào cái gì? Dựa vào thân phận Trần thiếu gia chúng tôi tôn quý hơn các ngươi. Còn tài lực thì dù các ngươi dốc hết cũng không thể sánh bằng. Đủ chưa? Ngông cuồng bá đạo, ỷ thế hại người. Chẳng lẽ đây chính là điều Tần Như Yên dạy các ngươi? Cái gọi là đạo đại khách sao? Thân phận phường chủ nhà ta cao quý, cho dù Dương Trấn Thủ tới cũng phải cung kính gọi một tiếng Tần phường chủ. Còn ngươi bất quá chỉ là con chó dưới tay Dương Trấn Thủ. Ngươi có tư cách gì trực tiếp gọi tên phường chủ chúng ta? Đó là chuyện của người khác. Ta đối với Tần Như Yên từ trước đến nay đều gọi thẳng tên. Tô Lăng, ta thật sự xem thường sự ngông cuồng của ngươi rồi. Không nói nhiều nữa. Nếu ngươi không muốn bị đuổi đi thì lấy tiền ra đây. Tô Lăng, tài sản chục tỷ, điều này e rằng ta đây là quên mất. Đường ra có bán hết toàn bộ sản nghiệp cũng không quá chục tỷ. Nhiều tiền như vậy lấy đâu ra? Nếu không lấy ra được thì ngoan ngoãn cút đi cho ta. Ai nói chúng ta không có? Chỉ chút tiền ấy ta còn chưa để vào mắt. Là ta lại Ngụy gia lập tức điều 100 tỷ đến Hạo Ngọc Phường. Đại sảnh Tuyệt Trần Lâu. Tô tiên sinh, mời. Đại điển thụ phong. Tô tiên sinh, việc này làm không tệ. Xem ra người thật sự muốn để Ngụy gia trở lại đỉnh cao đại hạ. Với thân phận của Tô tiên sinh, thuộc hạ chắc chắn không dám chậm trễ. Nhưng mà chuyện của ngài và Ngọc Chi, ra Ngụy Hải Sơn, yến tiệc hôm nay không vì điều gì khác, chỉ vì muốn thưởng cho ngươi gần đây đã giúp ta rất nhiều. Còn nữa, chuyện này đừng nhắc lại nữa, nếu không. Vâng, thuộc hạ hiểu lầm rồi, xin Tô tiên sinh thứ lỗi. Chuyện gì vậy? Không có gì, thời gian không còn sớm nữa, vào chỗ đi. Vâng, Tô tiên sinh, mời ngồi vị trí cao nhất. Ngươi có tư cách gì ngồi ở vị trí này? Chư vị đến đây chắc hẳn đều là những kẻ quyền cao chức trọng, mà những kẻ như bọn ta muốn ngồi vào vị trí khách quý đều phải cân nhắc kỹ lưỡng. Nhưng hắn ta dựa vào cái gì mà ngồi ở đây? Phải đó, hắn là ai? Sao chưa từng gặp, thế mà dám trơ chẽn, cũng dám ngồi vào cái vị trí này. Tôi có nghe nói về thằng nhãi này. Trước đó ở Ly Châu xảy ra mấy chuyện, hình như đều có liên quan đến hắn. Cái loại chỉ sợ thiên hạ không loạn như hắn
thì làm sao xứng đáng ngồi vào vị trí chủ tọa này. Ngụy gia chủ, hôm nay chúng tôi đến đây là nể mặt ngài, nhưng hôm nay ngài lại để thằng nhãi này ngồi chủ tọa, rõ ràng là coi thường chúng tôi. Hôm nay nếu ngài không cho một lời giải thích thì tôi đành phải cáo từ. Tô Lăng, những người đến đây lúc này đều là những nhân vật Hồ Phong Hoán Vũ trong nước. Thế lực nhà họ Đường ta, dù có ngồi ở vị trí thứ yếu, cũng có phần chưa đủ tư cách. Cái vị trí chủ tọa này tôi thấy vẫn nên nhường cho người khác thì hơn. Vị trí chủ tọa này vốn dĩ là của chúng tôi. Chúng tôi dựa vào cái gì mà phải nhường? Nếu không có vị trí chủ tọa này thì tôi cũng chẳng có hứng thú đến để đối phó với đám ô hợp này. Ngài nói có đúng không, Ngụy gia chủ? Đúng vậy. Yến tiệc hôm nay, tất cả mọi người ở đây, vị trí này ngoài Tô tiên sinh không ai có thể ngồi. Ngụy gia chủ, yến tiệc hôm nay có thể nói là quân hùng hội tụ, những nhân vật có máu mặt trong nước đều tụ họp tại đây. Cái thằng nhãi Tô Lăng này lại dám ngông cuồng như vậy. Trong số những người ở đây, chẳng phải ai cũng có thể dễ dàng bóp nát hắn sao? Vậy mà ngài lại nói ngoài hắn ra không ai có thể ngồi vị trí này. Chẳng phải là quá coi thường chúng tôi hay sao? Đúng vậy, tôi không quan tâm hắn ta đã làm gì ở Ly Châu, gây ra sóng gió gì trong mắt chúng tôi. Hắn ta chẳng là cái thá gì, cuồng vọng. Thân phận cao quý của Tô tiên sinh không phải thứ mà các người có thể tưởng tượng được. Các người bây giờ quỳ xuống xin lỗi, Tô tiên sinh có lẽ còn tha cho các người một mạng. Được thôi, vậy chúng tôi muốn biết thằng nhãi này có lai lịch gì mà lại khiến cho Ngụy gia phải khúm núm như vậy. Hôm nay Ngụy gia chúng tôi muốn tuyên bố một chuyện lớn, mà chuyện lớn này lại có liên quan đến Tô tiên sinh. Vậy ta muốn đại diện cho các vị ở đây hỏi một câu, rốt cuộc là chuyện lớn gì khiến những nhân vật có máu mặt trong nước tụ họp tại đây? Nhờ Tô tiên sinh ưu ái, Ngụy gia chúng tôi nhận được sự tín nhiệm của Thiên Quân, sắp sửa trở thành gia tộc do Thiên Quân trực tiếp quản lý, địa vị ngang hàng với trấn thủ biên cương. Cái gì? Thiên Quân đại nhân trực tiếp quản lý Ngụy gia, chẳng phải là muốn đưa Ngụy gia lên đỉnh cao của đại hạ sao? Khó trách Ngụy gia có thể tụ tập nhiều thế lực đến đây như vậy, thật là một chuyện kinh thiên động địa. Không đúng, Ngụy gia chủ, theo ta được biết, hôm nay mọi người tụ họp ở đây hình như còn có một chuyện khác muốn tuyên bố. Thằng nhãi này quả nhiên muốn gây chuyện. Sở Phong lại muốn làm gì? Trần Vũ, ngươi có ý gì? Nếu ngươi ngại nói ra thì để ta nói thay vậy. Chư vị, hôm nay ta còn muốn tuyên bố một chuyện, chính là Ngụy gia muốn gả ái nữ của mình cho tên tiểu tử Tô Lăng này làm thiếp. Cho dù Ngụy gia không còn ở thời kỳ đỉnh cao thì cũng được xem là một gia tộc hàng đầu của đại hạ. Ngụy gia chủ lại muốn gả ái nữ của mình cho tên tiểu tử này làm thiếp. Cái này Tô Lăng rốt cuộc là nhân vật nào lại có thể khiến Ngụy gia chủ bỏ ra tâm huyết lớn như vậy? Tô Lăng, rốt cuộc là chuyện gì vậy? Tất cả đều là hắn vu oan giá họa cho ta. Loại người như hắn muốn dồn ta vào đường cùng thì còn chuyện gì mà không làm được nữa. Ta vu oan cho ngươi, mọi người có thể thử nghĩ xem. Tô Lăng, hắn chẳng qua chỉ là một kẻ đào ngũ. Dương Trấn Thủ vì sao lại yêu ái ngươi như vậy? Chẳng phải là do Ngụy gia đứng sau đầu tư và hỗ trợ sao? Bây giờ Tô Lăng, ngươi đã vùng lên, Ngụy gia không thể khống chế được nữa, mới nghĩ đến chuyện để Ngụy Ngọc Chi gả cho Tô Lăng làm thiếp để lấy lòng Dương Trấn Thủ, Tần Phương chủ. Không ngờ đúng là tai vách mạch rừng. Cuộc nói chuyện giữa ta và Ngụy Ngọc Chi đều bị ngươi nghe thấy hết, còn bị ngươi thêm mắm dặm muối nói ra. Ta chỉ là không muốn thấy Đường tiểu thư bị đùa giỡn mà thôi. Đường tiểu thư, ngươi suy nghĩ cho kỹ, vì sao Tô Lăng sai ngươi rời đi ở riêng với Ngụy Ngọc Chi để trò chuyện? Chẳng phải là không muốn cho ngươi biết chuyện này sao? Bất quá ta thật không ngờ Tô Lăng gan ngươi lớn đến mức này, cư nhiên mượn danh Tần Phương chủ và Dương Trấn Thủ, thêm mượn danh nghĩa thần quân vì Ngụy gia mưu cầu tư lợi. Trần Vũ, thủ đoạn đổi trắng thay đen của ngươi chơi hay thật. Đổi trắng thay đen, ngươi dám trước mặt Đường tiểu thư mà thề ngươi và Ngụy Ngọc Chi thật sự không có hôn ước sao?
Chuyện hôn ước? Quả thật có. Cái gì? Ngụy gia đại tiểu thư cư nhiên cùng tên tiểu tử này thật sự có hôn ước? Ngụy gia gia chủ thật muốn đem nữ nhi của mình gả cho hắn làm thiếp sao? Không ngờ ngươi vì nịnh bợ Ngụy gia lại làm loại chuyện này. Trong mắt ngươi còn có ta không? Chư vị có lẽ không biết, Tô Lăng từng ngây dại 3 năm, thế nhưng đều là Đường tiểu thư ở bên cạnh chăm sóc mới có thể khôi phục thần trí. Ân tình như vậy, Tô Lăng hắn không biết ơn cũng đành, còn muốn nạp nữ nhân khác làm thiếp. Một kẻ bất trung bất nghĩa như vậy có tư cách gì đứng trên đời? Có tư cách gì cùng chúng ta ngồi chung? Đúng, Trần Thiếu nói không sai. Loại người này đứng ở đây ta cũng thấy ghê tởm, mau đuổi hắn ra ngoài. Không sai, Trần Lĩnh Lý gia ta là người đầu tiên không dung tha hắn, đuổi hắn ra ngoài cho ta. Không, không phải như vậy. Tô tiên sinh không phải loại người như vậy. Chúng tôi có hôn ước không sai, nhưng mấy ngày trước Tô tiên sinh đã hủy hôn ước rồi. Tô Lăng, đồ vô dụng, người vĩnh viễn chỉ biết trốn sau lưng nữ nhân, còn để một nữ nhân lên tiếng giúp ngươi. Người rốt cuộc có phải là nam nhân không? Tô tiên sinh chưa từng làm chuyện phản bội Đường tiểu thư. Tất cả những chuyện này đều là lỗi của tôi. Tôi nguyện lấy mạng sống đổi lấy thanh danh cho Tô tiên sinh. Dừng tay. Vì đám ô hợp này mà mất mạng, chuyện này không đáng. Ta Tô Lăng làm việc từ trước đến nay đều là trong lòng không thẹn. Ta chưa từng nói muốn cưới Ngọc Chi thì chính là không có. Có ai trong các ngươi không tin, cứ việc tiến lên một bước. Chuyện này liên quan đến tiểu nữ và danh dự của Tô tiên sinh. Nếu có người ở hiện trường không có bằng chứng, nói bừa, Ngụy Hải Sơn nhất định không tha cho hắn. Vũ Nhu, nàng phải tin ta. Cuộc đời này ta chỉ yêu một mình nàng, ta sẽ không yêu nữ nhân khác. Ta Ngụy gia chủ, người thật là to gan lớn mật, cư nhiên muốn dựa vào sức của một mình để bịt miệng dư luận. Ta thật là mở mang tầm mắt. Lời ta nói chính là chân tướng, cớ sao phải bịt miệng người khác? Chân tướng. Được, trước tiên không bàn chuyện cuộc nói chuyện bí mật mấy ngày trước giữa ngươi và Ngụy Ngọc Chi, mà hôm nay Ngụy gia lại tuyên bố hắn muốn trở thành thiên quân, thân trưởng gia tộc. Chuyện như thế này ta chưa từng nghe thiên quân đại nhân tuyên bố qua. Người đây chẳng phải là mượn danh thiên quân, muốn cho địa vị của Ngụy gia lên một tầng nữa sao? Tô Lăng, ta cũng muốn biết rốt cuộc chuyện này là như thế nào. Ngụy gia có thể trở thành gia tộc thân trưởng của thiên quân là bởi vì làm việc có công mới được ban thưởng này. Còn về chuyện hắn nói để Ngọc Chi gả cho ta làm tiểu thiếp, để Ngụy gia từ nay phất lên, hoàn toàn là bịa đặt. Thiên quân đại nhân tọa trấn biên cương, trưởng quản triệu binh sĩ, chính là vị thần hộ mạnh tối cao của nước ta. Ngươi một kẻ đào ngũ, có tư cách gì đại diện cho thiên quân đại nhân để nâng cao địa vị của Ngụy gia? Sao ngươi lại chắc chắn ta không phải thay mặt thiên quân đại nhân mà đến? Tô Lăng, sự ngu xuẩn của ngươi thật sự vượt quá sự tưởng tượng của ta. Đại sự như thế này cần thiên quân đại nhân thân bút văn thư tuyên cáo thiên hạ. Ngươi nói miệng mà muốn chúng ta tin ngươi. Ngươi e rằng đều coi chúng ta là kẻ ngốc rồi sao? Đúng vậy, một câu nói của ngươi mà muốn Ngụy gia cưỡi trên đầu chúng ta, ngươi cũng nghĩ quá đẹp rồi. Ngụy gia hôm nay nếu không đưa ra được văn thư bổ nhiệm của thiên quân đại nhân, chúng ta nhất định sẽ lên danh tấu lên để thiên quân đại nhân trừng phạt Ngụy gia. Vì danh lợi công khai nạp thiếp, ruồng bỏ người vợ Tào Khang, mượn danh nghĩa thiên quân giả mạo chuyện bổ nhiệm. Tội ác như thế này đủ để cho ngươi chịu sự khinh bỉ của vạn người. Hôm nay ngươi dù không mất mạng thì sau này cũng như chuột nhắt, chỉ xứng sống ở cống rãnh thôi. Vậy sao? Vậy nếu ta có thể đưa ra văn thư bổ nhiệm, ngươi sẽ làm thế nào? Nếu ngươi có thể đưa ra văn thư bổ nhiệm, ta sẽ quỳ xuống liếm sạch giày của ngươi. Được, nhớ lời ngươi nói đấy. Ngọc Chi, việc mà Tô tiên sinh dặn dò trước đó thế nào rồi? Đáng lẽ ra đã được gửi đến rồi. E là trên đường có chuyện gì làm trì hoãn rồi. Quả nhiên là cùng đường mặt lộ,
Ngươi đừng giãy giụa nữa. Ngoan ngoãn, hưởng thụ mùi vị thân bại danh liệt này đi. 1 phút. Ta chỉ cho ngươi 1 phút để suy nghĩ. Quỳ xuống khấu đầu tạ lỗi với ta. Ta có thể cân nhắc để ngươi toàn thây. Nếu không, sau ngày hôm nay, Trần gia sẽ bị diệt môn. Đường tiểu thư, vì tên rác rưởi này mà uổng phí mất 3 năm thanh xuân của cô. Thật là lãng phí. Hay là cô đến với tôi đi. Tôi sẽ cho cô hưởng thụ khoái cảm của việc làm phụ nữ. Trần Vũ, ngươi nhiều lần vu khống danh dự của Tô tiên sinh. Thật sự coi Ngụy gia ta không tồn tại sao? Thôi được rồi. Vũ Nhu, tôi vẫn là câu nói đó. Tôi chưa từng làm chuyện phản bội cô. Bây giờ cả thế giới đều không tin tôi, nhưng chỉ cần cô tin tôi là đủ rồi. Tôi tin anh. Đúng là không biết điều. Vậy thì từ hôm nay trở đi, Đường gia cứ chờ mà chôn cùng tên tiểu tử này đi. Tiếc thay mạng sống của ngươi, chỉ còn lại 10 giây thôi. Ngươi còn ở đây làm bộ làm tịch. Ta không còn kiên nhẫn chơi với ngươi nữa. Người đâu? Bắt hắn lại, trực tiếp đưa đến trước mặt Thiên Quân đại nhân nhận tội. Dừng tay. Là Tần phương chủ. Sao bà ấy lại đến đây? Chẳng lẽ tên tiểu tử này chống lưng của nó quả thật là Tần phương chủ rồi? Vậy thì sao? Thằng nhãi này hôm nay phạm phải tội ác khiến cả thiên hạ đều không dung thứ được, trừ phi Thiên Quân ra mặt. Nếu không, không ai có thể bảo vệ hắn ta. Trần gia Trần Vũ bái kiến Tần phương chủ. Ngươi muốn làm gì? Kẻ này hôm nay đã phạm phải một tội tày trời, đến mức trời đất không thể dung thứ. Bọn ta sẽ bắt hắn lại, trực tiếp đưa đến trước mặt Thiên Quân đại nhân trừng trị tội ác. Ngươi Trần Vũ là cái thá gì? Dám lạm dụng tư hình, thật sự coi mình là Thiên Quân rồi. Ta nói sao ngươi lại bình tĩnh như vậy? Thì ra ngươi tưởng Tần Như Yên có thể bảo vệ được ngươi. Nhưng ta nói cho ngươi biết, ngươi sẽ thất vọng đấy. Tần Như Yên, ta cũng cho ngươi một lời khuyên. Ngươi tốt nhất đừng nhiều chuyện. Nếu không thì Hạo Ngọc Phường của ngươi, vị trí phường chủ cũng chưa chắc ngồi vững được đâu. Tốt lắm, ta muốn xem thử trong bụng ngươi có mấy lá gan dám nói chuyện với ta như vậy. Tần Như Yên, Tần đại nhân, ngài muốn lấy thế áp người sao? Hắn ta muốn chọc giận để ngươi ra tay, sau đó sẽ bắt bẻ. Đừng mắc mưu hắn. Hôm nay nếu không đưa ra được văn thư bổ nhiệm Thiên Quân tự tay viết, thì đừng hòng cứu được hắn. Ngươi cũng vậy. Ý gì? Ngươi đang uy hiếp ta? Không, sao ta dám uy hiếp ngài chứ? Ta chỉ muốn nói với ngươi, tránh xa tên nhóc đó ra, nếu không sẽ bị liên lụy. Chư vị, ta nói đúng chứ? Đúng vậy, Tần phương chủ. Tên tiểu tử này cứng đầu tự phụ, lại vô cùng ngông cuồng. Hắn có biết chỉ Thiên Quân mới có thể ban xuống bổ nhiệm. Chúng ta đây là đang trừ hại cho Thiên Quân. Kính xin Tần phương chủ đừng tự hủy tiền đồ. Nếu không trừ bỏ tên này, sẽ là một mối họa lớn. Bọn ta ủng hộ Trần thiếu. Tần phương chủ, ngươi thấy chưa? Đây mới là lòng dân. Nếu ngươi nhất quyết bảo vệ Tô Lăng tên tiểu tử đó, vậy ta đành phải liên hợp chư vị thế gia tấu lên Thiên Quân đại nhân. Cách trước ngươi. Tô tiên sinh, phải làm sao đây? Xem ra ngươi vì muốn hại ta mất mạng, thật sự đã tốn không ít công sức. Tiếc là tâm tư của ngươi sẽ uổng phí thôi. Ta biết các ngươi đều muốn dẫm ta xuống đất, và còn lấy điều đó ra mà chế nhạo ta. Thế nhưng các ngươi làm sao lại chắc chắn như vậy? Ta nhất định không xuất trình được chiếu thư bổ nhiệm chứ? Ngươi cũng chẳng tự soi gương xem mình là cái dạng gì. Văn thư chính thức do Thiên Quân tự viết, ngươi cũng có tư cách nhận được sao? Có kẻ sắp rơi đầu rồi mà vẫn chưa tự biết, thật đáng thương. Mở to con mắt của các ngươi ra mà xem, đây là cái gì? Đây thật sự là chiếu thư bổ nhiệm của Thiên Quân đại nhân sao? Nhớ đến Kinh Châu Ngụy gia, một lòng trung thành, phò tá ta nhiều năm, lập công hiển hách, này đặc biệt sắc phong làm người thân tín trưởng quản gia tộc, đứng đầu tất cả các gia tộc tại đại hạ, ngang hàng với trấn thủ, xem như ban thưởng.
Tạ ơn Thiên Quân đại nhân. Hóa ra thật sự là Thiên Quân đại nhân muốn ban thưởng cho Ngụy gia. Ta vậy mà lại nghe theo lời ma quỷ của Trần Vũ, suýt chút nữa làm tổn thương tấm lòng của Tô Lăng. Không sao, đều tại Trần Vũ, hắn ta quá xảo quyệt. Được rồi, giờ đến lượt xử lý ngươi. Không, không thể nào. Ngươi làm sao có thể có chiếu thư bổ nhiệm do Thiên Quân đại nhân tự viết được? Là giả, nhất định là giả mạo. Trên này có dấu của Sơn Hà ấn. Chiếu thư bổ nhiệm ta có thể làm giả, Sơn Hà ấn ta làm giả được sao? Sơn Hà ấn, đó chính là binh phù có thể điều động triệu binh sĩ biên giới. Chỉ có Thiên Quân đại nhân mới có thể sở hữu. Xem ra chiếu thư bổ nhiệm này là thật rồi. Hôm nay ta phụng mạnh Thiên Quân, sắc phong Ngụy gia. Người 3 lần 7 lượt đẩy ta vào cảnh bất nghĩa. Tần Như Yên, theo luật pháp đại hạ nên xử lý thế nào? Tội sỉ nhục đặc sứ Thiên Quân, phá hoại đại sự sắc phong. Theo luật pháp, xử tử trước công chúng. Hiện giờ trong số các vị ở đây, còn ai muốn bảo vệ hắn ta không? Nếu đã vậy, thì đừng vội lấy mạng hắn. Trần đại công tử, còn nhớ lời cá cược vừa rồi của chúng ta không? Cá cược? Cá cược gì? Trần đại công tử, quả thật là quý nhân. Hay quên, ta cũng có thể nhắc nhở cho ngươi. Nếu ta xuất trình được chiếu thư bổ nhiệm, ngươi phải quỳ xuống, dập đầu tạ lỗi. Là ta tìm người giúp ngươi quỳ xuống, hay tự ngươi quỳ xuống? Muốn ta quỳ xuống cho ngươi? Ngươi nằm mơ đi. Vậy sao? Vậy ta muốn xem thử, là ngươi Trần đại công tử xương cốt cứng, hay là đám người này nắm đấm cứng? Không, không thể nào, tuyệt đối không thể nào. Vị đại nhân đó không phải nói như vậy. Sao lại thế này? Trần Vũ, ngươi bây giờ nói ra kẻ đứng sau thao túng ngươi, ta có thể cân nhắc tha cho ngươi một mạng. Kẻ chống lưng cho ta là Khai Thiên Thương hội. Bọn họ đã nói nhất định sẽ bảo vệ ta, ta sẽ không mất mạng. Đợi lát nữa hội trưởng đến rồi, bọn họ sẽ bắt các ngươi quỳ xuống cầu xin ta tha thứ. Thật đúng là chấp mê bất ngộ. Tiễn hắn lên đường đi. Khai Thiên Thương hội, hội trưởng đến. Là cô ta, hội trưởng Khai Thiên Thương hội. Trong lãnh thổ đại hạ có thể sánh ngang với Tần Như Yên, một nhân vật tầm cỡ. Sao cô ta lại đến đây? Chẳng lẽ cô ta là chỗ dựa cho Trần Vũ sao? Nông cạn. Triệu Nguyệt chính là tâm phúc bên cạnh Thiên Quân đương thời. Khai Thiên Thương hội trong tay cô ta nắm giữ tiền tài thiên hạ. Luận về địa vị còn cao hơn Tần Như Yên một bậc. Triệu hội trưởng, cô cuối cùng cũng đến rồi. Tôi biết cô sẽ không bỏ mặc tôi đâu. Triệu Nguyệt, cô có ý gì? Chẳng lẽ cô muốn bảo vệ tên tiểu tử này? Tôi chỉ đến xem tình hình thế nào thôi, còn việc có bảo vệ hắn hay không thì chưa đến lượt cô lên tiếng. Nói đi, chuyện là thế nào? Bẩm Triệu hội trưởng, người này mạo danh Thiên Quân, ban hành công văn bổ nhiệm giả, hơn nữa còn làm giả Sơn Hà ấn. Sau khi bị tôi phát hiện, hắn muốn lấy mạng tôi diệt khẩu ngay trước mặt mọi người. Có chuyện này sao? Triệu Nguyệt với tư cách là hội trưởng Khai Thiên Thương hội, lẽ ra phải biết Sơn Hà ấn là thật hay giả. Cô mở ra xem thử, chẳng phải sẽ rõ sao? Tô Lăng, trò mèo của ngươi chỉ có thể lừa được người khác, nhưng tuyệt đối không qua được mắt của Triệu hội trưởng ta. Bây giờ ta xem ngươi còn chạy đi đâu được. Đúng rồi, chính là thứ mà Sở đại nhân muốn. Hội trưởng, thấy sao? Ấn chương trên này chắc chắn là Sơn Hà ấn. Tô tiên sinh, là tôi thất kính rồi. Mời ngài tiếp tục. Cô ta không phải người của Sở Phong sao? Cô ta rốt cuộc đang giở trò gì? Nếu đã vậy, tôi có thể xử lý hắn chưa? Tô tiên sinh vui là được. Tiểu nữ tử không có quyền can thiệp. Được. Tần Như Yên, theo luật pháp đại hạ, xử lý đi. Vâng. Người đâu? Cái thứ phỉ báng Tô tiên sinh này, lôi xuống cho ta chém. Không, không thể nào. Ngươi làm sao có thể có được thánh chỉ thật chứ? Triệu hội trưởng, ngươi nhất định đang đùa với ta đúng không? Ngươi nhất định phải cứu ta. Tất cả những chuyện này đều là do ngươi tự làm tự chịu, trách ai được. Tiếp sau nhớ cẩn thận một chút. Họ Triệu kia, các ngươi liên kết lại đùa dẫn ta, đúng không?
Hắn không nói như vậy. Nói, Trần Vũ, ngươi hủy hoại thánh chỉ thiên quân đã là trọng tội, còn dám ở đây càn quấy, lôi ra ngoài, lấy mạng. Sự việc đã đến nước này, vậy từ hôm nay trở đi, ta tuyên bố, Ngụy gia, khoan đã. Tô tiên sinh, việc của ngài đã được giải quyết. Việc Sở đại nhân nhờ tôi làm vẫn chưa có manh mối. Sở Phong là cái thá gì cũng xứng chen vào chuyện của Tô tiên sinh. Nói xem, chuyện gì? Sơn Hà ấn chính là binh phù, thống lĩnh triệu quân lại càng là biểu tượng thân phận của Mãnh Tước Thiên Quân. Tiếc là 3 năm trước, vị thiên quân tiền nhiệm biến mất, Ngụy gia vẫn nắm giữ. Sơn Hà ấn không chịu giao ra, nay nhờ có Tô tiên sinh mới có thể lấy lại được Sơn Hà ấn này. Sở Thiên Quân đặc phái tôi mang Sơn Hà ấn về, giao cho Thiên Quân quản lý. Thì ra Sở Phong làm nhiều chuyện như vậy chính là để lừa lấy Sơn Hà ấn của ta. Sở Phong, hắn sao dám làm vậy? Chẳng lẽ hắn muốn có được Sơn Hà ấn, nắm giữ biên cương, triệu quân? Hắn muốn làm gì? Muốn tạo phản sao? Người tốt nhất nên xác định rõ vị trí của mình. Sở Thiên Quân chính là Thiên Quân tân nhiệm, thân phận chí cao vô thượng. Danh xưng của ngài là thứ người có thể tùy tiện gọi sao? Ngươi có tin ta lập tức cách chức ngươi không? Suốt ngày Sở Thiên Quân quả nhiên là làm chó cho Sở Phong, quen rồi. Cách chức ta, ngươi có năng lực đó sao? Tô tiên sinh, ngài thấy thế nào? Nếu ngài chịu giao ra Sơn Hà ấn, Sở Thiên Quân nhất định sẽ không bạc đãi ngài. Sở Phong nhịn lâu như vậy, cuối cùng cũng không nhịn được nữa. Nhưng nếu ta nói không, thì sợ là việc bổ nhiệm Ngụy gia sẽ không thành. Tất cả mọi người ở đây đều đừng hòng rời khỏi đây. Cánh cửa này. Tô tiên sinh, Sở Phong lòng lang dạ sói, cho dù ngài có giao Sơn Hà ấn cho hắn cũng sẽ không buông tha cho Ngụy gia. Phải đó, Tô tiên sinh, cùng lắm thì ta không cần chức bổ nhiệm này nữa. Ngụy gia chúng ta chẳng thèm làm việc dưới trướng Sở Phong. Tần Như Yên, cứ giao cho nàng ấy đi. Thế này mới phải chứ. Dưới mệnh lệnh của Thiên Quân, ta tạm tha cho các ngươi sống thêm vài ngày. Các ngươi nhất định phải tận hưởng cho tốt khoảng thời gian cuối cùng trong cuộc đời các ngươi. Tô tiên sinh, ngài quá nóng vội rồi. Giao Sơn Hà ấn cho hắn, Sở Phong sẽ không còn nỗi lo về sau nữa. Vùng biên giới nhất định sẽ đại loạn. Nếu Sở Phong cứ mai danh ẩn tích, ta thật sự không làm gì được hắn. Nhưng bây giờ hắn đã lộ rõ nanh vuốt, thì hắn cũng sắp đến ngày tàn rồi. Buổi tiệc của Thiên Quân. Nhân vật chính đã đến, vậy thì vở kịch hay cũng nên bắt đầu rồi. Hôm nay triệu tập chư vị đến đây, ngoài việc tuyên bố Tân Thiên Quân ra, còn có một việc muốn tuyên cáo thiên hạ. Việc gì lại khiến Thiên Quân đại nhân để tâm như vậy? Thậm chí còn muốn tại buổi dạ yến quan trọng này tuyên bố ngay tại chỗ. Chẳng lẽ Thiên Quân đại nhân muốn tuyên bố gia tộc mà ngài muốn trọng điểm nâng đỡ sao? Thiên Quân đại nhân rất thâm sâu, đừng tự ý đoán mò. Chuyện này chính là muốn định tội cho kẻ này. Cái gì? Kẻ đó là ai? Phạm tội gì mà khiến Thiên Quân đại nhân phải tự mình định tội? Kẻ này chắc hẳn chư vị đều không quen biết phải không? Nhưng tội ác hắn gây ra thật là tày trời. Hắn ta gần 1 tháng nay lạm dụng chức quyền, nâng đỡ Ngụy gia, âm mưu xoán ngôi đoạt vị, tàn sát thành tính, sát hại trụ cột Ly Châu. Chính là người này. Tô Lăng, Sở Phong, ngươi đang ngậm máu phun người, đừng vội, sắp đến lượt ngươi. Còn đồng lõa của hắn chính là Tần Như Yên và Dương Trấn Thủ. Chúng thậm chí còn muốn dùng Sơn Hà ấn làm áp lực, ép ta nhường ngôi Thiên Quân cho hắn. Thiên Quân là gốc rễ của quốc gia ta. Mấy tên giặc này thật to gan lớn mật. Thiên Quân đại nhân, loại giặc này tuyệt đối không thể dung tha. Xin Thiên Quân đại nhân hạ lệnh xử trảm chúng tại đây. Xin Thiên Quân đại nhân hạ lệnh. Tuy kẻ này hành vi đáng ghét, thiên hạ hận không thể lấy mạng rồi mới hạ dạ, nhưng ta thân là Thiên Quân, tuyệt đối không thể vu oan giá họa cho bất kỳ ai. Tô Lăng, nếu ngươi chịu nhận tội, ta sẽ tha cho ngươi một mạng.
Tô Lăng, nếu ngươi chịu nhận tội, ta sẽ tha cho ngươi một mạng. Tội ác kẻ này gây ra, mất mạng cũng khó tha, nhưng Thiên Quân đại nhân lại bằng lòng tha cho hắn một mạng, thật là vạn năm khó gặp. Một vị minh quân nhân nghĩa được đi theo một vị minh quân nhân nghĩa như vậy, thật là chúng ta 10 đời tu mới có được phúc phận. Tô Lăng, Thiên Quân đại nhân đã tha cho ngươi một mạng, ngươi còn không mau quỳ xuống nhận tội, đừng phụ lòng. Thiên Quân đại nhân, ân đức bao la. Tô Lăng, ta không chỉ muốn người mất mạng, ta còn muốn sau khi người mất mạng bị người đời phỉ nhổ, vĩnh thế không được siêu sinh. Ngươi muốn lấy mạng ta, còn muốn dùng thủ đoạn để lại cho mình một tiếng thơm. Sở Phong, bộ mặt của ngươi thật khiến ta thấy ghê tởm. Đúng là to gan. Sở Thiên Quân nhân nghĩa quyết định tha cho ngươi một mạng, ngươi không những không biết ơn, lại còn buông lời phỉ báng Thiên Quân. Ngươi có ý gì? Chư vị, các vị cũng đã thấy rồi đấy. Kẻ này cuồng vọng ngông cuồng, thật là nỗi nhục của quốc gia ta. Ta đây, Triệu Nguyệt, xin Thiên Quân hạ lệnh sự tử tên này ngay tại đây, để thị chúng. Kẻ này lòng lang dạ sói, là một tai họa. Ta ủng hộ Triệu hội trưởng sự tử kẻ này ngay tại đây. Lâm gia ta ủng hộ Triệu hội trưởng, Thượng quan gia ta ủng hộ Triệu hội trưởng. Tô Lăng, ngươi đều nghe thấy rồi phải không? Đây chính là lòng dân hướng về. Nếu ngươi còn điều hổ thẹn thì hãy tự kết liễu đi, cũng coi như là vì chính mình, giữ lại chút thể diện. Chư vị, Thiên Quân đại nhân, các ngươi cũng thấy rồi phải không? Kẻ này không chỉ không có nửa điểm hối cải, mà còn dám ra tay trước mặt mọi người. Thiên Quân đại nhân, hắn căn bản là không xem ngài ra gì. Triệu Nguyệt, Tô tiên sinh đánh ngươi là vinh hạnh của ngươi đấy. Còn nữa, Sở Phong là thứ gì cũng dám tự xưng là Thiên Quân, thật nực cười. Tần Như Yên, tất cả những gì ngươi có đều là do Thiên Quân đại nhân ban cho. Ngươi sao dám đối với ngài bất kính như vậy? Đúng vậy, tất cả những gì tôi có đều là do Thiên Quân đại nhân ban cho, bất quá chỉ là vị Thiên Quân tiền nhiệm, không phải Sở Phong. Ta không giống ngươi, làm chó quen rồi. Thiên Quân đại nhân, hành vi của Tần Như Yên như thế này căn bản là không xem ngài ra gì. Tôi xin lĩnh mệnh tiêu diệt đám người này, cùng với tên tiểu tử này, tiêu diệt toàn bộ. Chư vị, có dị nghị gì không? Thiên Quân đại nhân trấn giữ biên cương, bảo vệ muôn nhà ấm no, là anh hùng của đất nước. Mấy kẻ này lại dám đối với Thiên Quân đại nhân bất kính như thế, đáng tội như nhau. Đúng vậy, kính xin Thiên Quân đại nhân hạ lệnh ban tử cho bọn chúng. Được, nếu đã như vậy thì ta sẽ lấy danh nghĩa Thiên Quân hạ lệnh xử tử mấy kẻ này. Khoan đã, Tô Lăng, bây giờ mới biết cầu xin tha thứ, có phải hơi muộn rồi không? Ai nói ta cầu xin tha thứ? Vừa rồi đều là các ngươi nói, bây giờ đến lượt ta nói rồi chứ. Được chứ? Vậy bản tọa sẽ cho ngươi cơ hội này. Ta muốn xem ngươi nói gì mà có thể giữ được cái mạng chó của ngươi. Sở Phong, ai có thể chứng minh ngươi chính là Thiên Quân chân chính? Ta còn tưởng ngươi sẽ nói gì đó. Bản tọa đã nắm giữ ngôi vị Thiên Quân hơn 3 năm, công lao hiển hách. Ai mà không biết ta chính là Mãnh Tước Thiên Quân chân chính. Thật nực cười, ngươi có thể lên làm Thiên Quân là bởi vì Thiên Quân tiền nhiệm mất tích, ngươi mới thay quyền vị trí này 3 năm. Ngươi muốn mượn cớ này để lên ngôi sao? Bản tọa ngôi vị Thiên Quân này quả thực chỉ là tạm quyền, nhưng 3 năm qua ta lập vô số chiến công, bình định phản loạn biên giới, ổn định đại cục thiên hạ. Chẳng lẽ ta không có tư cách ngồi ở ngôi vị Thiên Quân sao? Ngươi quả thực không xứng đáng ngồi ở vị trí này. To gan. Sở Thiên Quân lập nhiều chiến công như vậy, thân là tấm gương cho thiên hạ, há chỉ bằng một câu nói của ngươi mà có thể phủ nhận? Ngươi ăn nói như vậy, chẳng lẽ là muốn mê hoặc lòng người, khiến thiên hạ đại loạn sao? Đừng có chụp mũ ta, một cái mũ to như vậy. Nếu không phải ta lấy mạng 6 tên yêu thần lục quốc đánh bại hàng triệu giặc cỏ biên giới, thì biên cương làm sao yên ổn được? Hắn bất quá chỉ là kẻ đứng sau lưng ta nhặt được cái lợi lớn, một tên tiểu nhân mà thôi. Nói đúng lắm, nếu không phải Thượng Đại Thiên Quân chém lấy mạng 6 tên yêu thần lục quốc, biên cương sẽ không yên ổn như thế này. Khoan đã, hắn nói hắn chém 6 tên yêu thần lục quốc, đó chính là
Chiến lược tối cao của giặc cỏ biên giới 3 năm trước đã bị Thiên Quân tiền nhiệm tiêu diệt toàn bộ trong một trận chiến. Đây là cơ mật quốc gia, chỉ có nội bộ mới được biết. Hắn làm sao biết được? Chẳng lẽ các người đoán không sai, Mãnh Tước Thiên Quân biến mất 3 năm chính là vị đang đứng trước mặt các ngươi, Tô Lăng, Tô tiên sinh. Cái gì? Hắn chính là Thiên Quân tiền nhiệm đã biến mất 3 năm, có khả năng khí chất uy nghiêm như vậy. Dường như có vài phần giống với những gì ta nghe nói về Thiên Quân tiền nhiệm. Tô Lăng, ta cứ tưởng ngươi có bản lĩnh gì, hôm nay dám đến đây chịu mất mạng. Thì ra chỉ là loại lời nói dối nực cười này. Bản tọa tặng quyền, Thiên Quân không sai, nhưng Thiên Quân tiền nhiệm đã biến mất hơn 3 năm rồi. Ta không dám nói mình có công lớn lao, nhưng cũng đã ổn định được đại cục. Xin hỏi các vị ở đây, còn ai có thể ngồi vào bảo tọa Thiên Quân này? Hắn chỉ là một tên nhãi danh hèn mọn, kẻ xấu biên giới. Nếu một kẻ như vậy mà cũng tự xưng là Thiên Quân, lại còn có người tin, vậy thì đúng là một trò cười cho thiên hạ. Sở Thiên Quân nói đúng. Tô Lăng, không ngờ ngươi lại to gan đến mức này, dám cả gan mạo danh Thiên Quân tiền nhiệm. Tô tiên sinh vốn chính là Mãnh Tước Thiên Quân, là các ngươi bóp méo sự thật, có ý đồ xoán ngôi, bóp méo sự thật. Được, ta cho các ngươi một cơ hội, chỉ cần các ngươi có thể đưa ra thứ có thể hiệu lệnh triệu binh sĩ ấn Sơn Hà, chứng minh Tô Lăng chính là Thiên Quân tiền nhiệm, ta liền tùy các ngươi, coi như là đền đáp tội lỗi. Nhưng nếu các ngươi không lấy ra được, vậy chính là phạm vào tội mất mạng Chu Di cửu tộc. Trước đó chính là nàng ta bức chúng ta lấy ra ấn Sơn Hà, giờ nàng ta còn mặt mũi nói ra lời này. Sao không lấy ra được? Nếu đã như vậy, người đâu? Bắt bọn họ lại. Người cũng nói rồi, ấn Sơn Hà chính là có thể hiệu lệnh trăm vạn chiến sĩ biên cương. Vậy ta muốn hỏi, Sở Phong, Sở Thiên Quân, hiện giờ ấn Sơn Hà này rốt cuộc ở đâu? Tô Lăng, đầu óc của ngươi bị cửa đập hỏng rồi sao? Ngươi có phải quên rồi không? Chính tay ta, tự tay ngươi đem ấn Sơn Hà cướp đi rồi. Ngươi đang nói gì vậy? Ta sao nghe không hiểu? Nếu hôm nay hắn ta không lấy ra được ấn Sơn Hà, hắn ta đừng hòng ngồi lên vị trí Mãnh Tước Thiên Quân. Tô Lăng, ta thấy ngươi thật sự biến thành kẻ ngốc rồi. Vậy thì để ngươi trong giây phút cuối cùng của sinh mệnh được nhìn lại ấn Sơn Hà một lần nữa. Chư vị, đây chính là ấn Sơn Hà. Đây chính là thứ có thể hiệu lệnh trăm vạn chiến sĩ binh phủ sao? Quả nhiên khí thế bằng bạc. Xem ra vị Mãnh Tước Thiên Quân mới này không là Sở đại nhân thì không được rồi. Tô Lăng, lần này chính là người tự tìm đường mất mạng. Trách sao được ta? Hôm nay ai mất mạng còn chưa chắc đâu. Vậy sao? Ngươi còn muốn ra mồm lần cuối sao? Vậy chúng ta hãy chờ xem. Thiên Quân đại nhân, ấn Sơn Hà này làm cũng khá giống thật đấy. Đáng tiếc chung quy chỉ là một món đồ giả mà thôi. Giả sao? Không thể nào. Trước đây ta từng có may mắn được thấy ấn Sơn Hà một lần. Thứ này dù là cách chế tác hay là ngọc thạch đều đúng là thật. Sao có thể là giả được? Chắc là tên nhóc này quá sợ hãi rồi, đã bắt đầu nói nhăng nói cuội rồi. Ngọc Chi, rốt cuộc đây là chuyện gì vậy? Ta cũng không biết. Chẳng lẽ Tô tiên sinh nói ra lời này là có dự tính khác? Ấn Sơn Hà này không thể là giả. Ngươi trước đây còn dùng Sơn Hà ấn này trên văn thư bổ nhiệm của Ngụy gia đóng dấu khoảng thời gian này không quá 3 giờ. Ngươi không thể nào. Sao không nói tiếp? Ngươi không nói thì ta nói thay ngươi. Sơn Hà ấn này từ lúc đóng dấu đến khi bị các người cướp đi tổng cộng chưa đến 3 giờ. 3 giờ đồng hồ này ta không thể nào làm giả được cái khác. Đúng chứ? Dù ngươi nói nhiều hơn nữa cũng không thể chứng minh Sơn Hà ấn trong tay ta là giả. Thiên Quân này hôm nay là ta chắc rồi. Sở Phong, ngươi vẫn còn quá non nớt. Hôm nay ta dám đến đây là bởi vì ta có đủ tự tin để lật đổ ngươi. Chư vị, đây chính là Sơn Hà ấn thật. Chẳng lẽ đây là chuyện gì? Sao lại có hai Sơn Hà ấn? Ra
Người có thể phân biệt được hai cái này, cái nào là thật không? Hai cái này, từ cách chế tác đến chất lượng ngọc bích, đều giống hệt nhau. Ngay cả ta, người đã bảo quản nó 3 năm, cũng không phân biệt được thật giả. Tình hình hiện tại là sao? Rốt cuộc cái nào mới là Sơn Hà ấn thật, ai mới là Thiên Quân đại nhân? Tô Lăng, ta thật sự đã xem thường ngươi. Không ngờ ngươi vì muốn đoạt lấy vị trí Thiên Quân mà lại làm giả một cái Sơn Hà ấn giống hệt như thật, hòng lấy giả đánh cháo. Chư vị, kẻ này thật to gan, dám mạo danh Thiên Quân. Còn chuyện gì mà hắn ta không làm được nữa? Ta thậm chí còn nghi ngờ hắn chính là do bọn giặc biên giới phái tới làm nội gián, mục đích chính là đoạt lấy vị trí Thiên Quân này để lật đổ quốc gia chúng ta. Thật nực cười, có những kẻ sắp mất mạng đến nơi rồi vẫn thích nói nhảm. Thôi được, hôm nay ta sẽ cho ngươi mất mạng một cách minh bạch, cho ngươi biết tại sao Sơn Hà ấn lại là biểu tượng của Mãnh Tước Thiên Quân. Bởi vì nó và ta khí vận tương thông. Mãnh Tước nuốt rồng chính là Mãnh Tước nuốt rồng. Đây là khí vận vạn năm khó gặp, người thường không thể thấy được, duy chỉ có Sơn Hà ấn mới có thể chiếu ra để chúng ta những người phàm tục nhìn thấy. Bây giờ các người đã biết ai mới là Mãnh Tước Thiên Quân thật sự rồi chứ? Sở hữu khí vận vạn năm khó gặp, lại còn có thể dùng Sơn Hà ấn chiếu ra được, chẳng lẽ hắn thật sự là Mãnh Tước Thiên Quân? Không thể sai được. Cái loại khí thế uy nghiêm của linh hồn này chỉ có Thiên Quân tiền nhiệm mới có thể sở hữu. Thuộc hạ cung nghênh Mãnh Tước Thiên Quân hồi quy, cung nghênh Mãnh Tước Thiên Quân. Chúng ta cung nghênh Mãnh Tước Thiên Quân. Đứng dậy đi. Ngươi lại dám mang cho ta một cái Sơn Hà ấn giả? Đại nhân, ta không biết. Trước đó ta vẫn luôn theo dõi Ngụy Ngọc Chi và Tần Như Yên, bọn họ căn bản là không có thời gian để đổi thành một cái giả. Người tất nhiên không biết, bởi vì đây chính là một cái bẫy do ta bày ra. Cái này người có nhận ra không? Có thể hiệu lệnh trăm vạn chiến sĩ biên ải Sơn Hà ấn, tự nhiên là nhận ra. Tốt, nếu ngươi tạo ra một Sơn Hà ấn giả như thật, cần bao lâu? Nếu Thiên Quân cần gấp, ta lập tức hiệu lệnh các ngọc thạch tượng, 3 ngày là có thể hoàn thành. Chỉ là Thiên Quân vì sao lại muốn tạo một ấn giả? Nay Sở Phong liên tục ra chiêu, không thể không phong. Nghĩ đến chúng ta từng kề vai chiến đấu, thật sự khiến người ta thở dài. Thiên Quân đại nhân không cần vì một tiểu nhân mà đau lòng. Sở Phong bị quyền lực của mình che mờ mắt, đối với huynh đệ của mình làm ra loại chuyện thế này, tạo nên cục diện ngày nay, không đáng để đại nhân đau lòng. Được rồi, ngươi cứ đi làm đi. Nếu ta phái người đem Sơn Hà ấn giao cho ngươi, làm việc nhớ sau khi làm xong đổi lại Sơn Hà ấn thật. Còn nữa, ngoài ngươi và ta, đừng để người thứ ba biết chuyện này. Vâng. Hy vọng thật sự là ta đã lo xa rồi. Không ngờ cái bẫy này lại thật sự có ích, còn dùng lên người ta từng tin tưởng nhất. Thì ra ngươi đã sớm đề phòng ta, còn bày ra trò này. Tô Lăng, ngươi thật hèn hạ. Hèn hạ? So với những chuyện ngươi làm, ta còn quang minh lỗi lạc hơn ngươi nhiều. Được rồi, giờ xử lý xong tên phản đồ ngươi rồi, ta cũng nên quay lại ngôi vị Thiên Quân, nắm lại đại cục thôi. Ngôi vị Thiên Quân là của ta, ta đã hy sinh nhiều như vậy vì nó phải là của ta. Ta mới là Mãnh Tước Thiên Quân. Hắn ta điên rồi sao? Tránh xa hắn ta ra, kẻo liên lụy đến chúng ta. Sở Phong, ngươi quá nóng vội rồi. Ngươi từng là người đáng tin tưởng nhất. Nếu ta thoái vị thì ngươi sẽ là Thiên Quân đời tiếp theo. Vậy mà ngươi lại sa vào tà đạo. Giờ thì nhận tội mới là con đường sống duy nhất của ngươi. Nhận tội? Ta là Mãnh Tước Thiên Quân, đứng trên vạn người, ta có tội tình gì? Ngoài đám người các ngươi thì còn ai biết ngươi là Mãnh Tước Thiên Quân nữa? Chỉ cần lấy mạng hết các ngươi, ta mới chính là Mãnh Tước Thiên Quân chân chính. Tất cả những kẻ có mặt ở đây hôm nay đều đừng hòng sống sót mà rời khỏi đây. Sở Phong, ngươi điên rồi sao? Ngươi dám muốn lấy mạng sạch chúng ta diệt khẩu? Xem ra ta vẫn bị ngươi xem thường rồi. Đừng nói là đám người này, dù cho chúng có nhiều gấp 10 gấp trăm lần, ta cũng chẳng để vào mắt. Ta biết, nhưng ta dựa vào không phải bọn chúng, mà là nàng Vũ Nhu. Sao nàng lại ở đây?
Ngụy Hải Sơn, ngươi làm việc kiểu gì vậy? Chuyện này là sao? Ta rõ ràng đã giấu Đường tiểu thư kỹ rồi mà. Để ta hỏi thử xem, chuyện này rốt cuộc là sao? Đừng phí sức nữa. Kẻ ngươi phái đi bảo vệ con nhỏ này, ta đã sớm tiễn hắn lên Tây Thiên rồi. Ngươi đừng tưởng giấu nàng ta đi là ta không tìm được. Người mà ngươi vẫn luôn yêu thương sâu đậm này, ta luôn phái người giám sát từng ly từng tí. Đừng động vào nàng. Có chuyện gì thì cứ nhắm vào ta. Nào, nói với nam nhân của ngươi vài câu đi. Thiên Quân đại nhân, ta rốt cuộc đã đắc tội với ngài ở đâu mà ngài phải đối xử với ta như vậy? Thiên Quân, bây giờ ta chẳng khác nào chó nhà có tang, bị người nhà nhà đuổi đánh. Còn hắn mới là Mãnh Tước Thiên Quân, đứng trên vạn người. Cái gì? Không thể nào. Tô Lăng hắn chỉ là một người bình thường, sao có thể là Mãnh Tước Thiên Quân được? Tô Lăng, chàng mau nói với Thiên Quân đại nhân đi, ngài ấy chắc chắn đang nói đùa phải không? Vũ Nhu, ta không nói với nàng là vì sợ liên lụy đến nàng, không ngờ vẫn bị hắn tìm thấy. Hai người các ngươi thật là tình trạng ý thiếp. Ta thật ghen tị, ghen tị đến mức muốn hủy diệt cả hai người. Sở Phong, ta đừng động vào nàng. Ngươi muốn gì ta đều có thể cho ngươi. Được, vậy ta muốn ngôi vị Thiên Quân của ngươi. Cái gì? Tô tiên sinh, vị trí Thiên Quân tuyệt đối không thể giao cho hắn. Sở Phong tâm tư bất chính, đức hạnh bất đoan, nếu giao cho hắn sẽ trở thành mối họa của chúng ta. Đại hạ cũng sẽ đến bước đường diệt vong. Đúng vậy, Tô tiên sinh, nhất định phải lấy đại cục làm trọng. Nếu lúc nãy ngươi để ta ngồi lên vị trí Thiên Quân thì được rồi, cũng không có nhiều chuyện thế này. Nhưng mà bây giờ ta không muốn dễ dàng bỏ qua cho ngươi như thế. Không phải cô muốn làm hắn xấu mặt sao? Bây giờ tôi cho cô cơ hội này. Đa tạ Thiên Quân đại nhân. Như Yên, tránh ra. Nhưng mà Thiên Quân, tránh ra. Lúc nãy chẳng phải ngươi muốn leo lên đầu ta sao? Sao bây giờ lại câm miệng như một con thú cưng vậy? Còn dám trừng mắt? Ta cho ngươi mặt mũi. Thú vị, đúng là quá thú vị. Ta chính là thích cái dáng vẻ hèn nhát này của ngươi. Ngụy Hải Sơn, đánh hắn cho ta, đánh đến khi ta vừa ý. Thiên Quân, nếu có thể khiến Vũ Nhu không bị thương thì chút đau đớn này không đáng là gì. Đánh đi. Đủ rồi. Ai cho ngươi dừng tay hả? Ta nói đánh đến khi ta vừa ý mà. Ta nói đủ rồi. Nếu các ngươi lại làm hại Tô Lăng, ta lập tức cắn lưỡi tự kết liễu. Cô dám uy hiếp tôi? Đại nhân, việc quan trọng hiện tại là ép Tô Lăng giao ra vị trí Thiên Quân. Chơi cũng chơi đủ rồi, bây giờ nên bàn chính sự thôi. Tô Lăng, nếu ngươi không muốn để cho nữ nhân của ngươi lên đường thì mau giao vị trí Thiên Quân ra cho ta. Không được. Tô Lăng, vị trí Thiên Quân của anh liên quan đến sự yên bình của đại hạ, không thể giao cho loại người này. Sự nhẫn nại của ta là có giới hạn. Ta thân là Mãnh Tước Thiên Quân, không bao giờ thỏa hiệp với kẻ khác. Ngươi không muốn nữ nhân của ngươi sống sao? Ngươi không làm gì được đâu. Được, ngươi đúng là một kẻ vong ân bội nghĩa. Vậy thì ngươi nhìn xem, ta có khiến cô ta lên đường không? Tô Lăng, kiếp sau gặp lại. Em yêu anh. Báo. Thiên Quân đại nhân, ngoài cửa bị hai nhà Tần Ngụy bao vây bốn phía. Cái gì? Là ngươi, Dương Trấn Thủ. Người của ta đang canh chừng ngươi ở biên cảnh. Làm sao ngươi xuất hiện tại đây? Đám phế vật này muốn canh chừng ta sao? Ta đã sớm về Ly Châu, nhưng phụng mệnh Thiên Quân nên vẫn luôn làm việc trong bóng tối. Hôm nay ta thấy tình thế bất lợi, liền ẩn náu trong đám người các ngươi. Kết quả thật sự bị ta nắm bắt được cơ hội. Các ngươi còn muốn tiếp tay cho giặc, giúp kẻ ác làm điều tàn bạo sao? Tô Lăng, ta sợ quá.
Ta sợ sau hôm nay sẽ không còn được gặp chàng nữa. Đừng sợ, ta chẳng phải vẫn luôn ở đây sao? Được rồi, ta nên đi xử lý một số việc. Sở Phong, nợ nần giữa chúng ta nên tính toán cho rõ ràng. Ngươi nghĩ ta thật sự sợ ngươi sao? Hôm nay ngươi mất mạng thì ta sống. Ngay cả ngươi cũng muốn phản bội ta sao? Đừng giãy giụa nữa, ngươi đại thế đã mất, không nơi nào trốn thoát. Ngươi 3 năm trước đánh lén ta, đánh ta đến ngây dại. Có từng nghĩ tới sẽ có ngày hôm nay không? Kẻ thắng làm vua, thua thì làm giặc. Việc đã đến nước này, ta còn sợ gì nữa? The film was translated and narrated by M Media. Tuyên cáo thiên hạ, ta, Mãnh Tước Thiên Quân đã trở lại. Cung hỉ Thiên Quân hồi quy. 3 tháng sau. Ngươi thả ta xuống. Đừng nháo. Đường Đường là Mãnh Tước Thiên Quân, không lo xử lý việc nước đại hạ, chỉ biết bắt nạt ta. Ta thấy xấu hổ thay ngươi. Nàng nói đúng lắm. Ta bây giờ cái gì cũng không biết, chỉ biết bắt nạt vợ mình. Ngọc Chi, nếu như lúc trước nàng chủ động thêm chút nữa, có lẽ người bên cạnh Thiên Quân chính là nàng rồi. Ra ra, người đừng nói lung tung. Ta thấy bây giờ thế này là tốt lắm rồi. Báo, bẩm Thiên Quân, những tên giặc qua từng bị ngài đánh bại, nay lại đột nhiên phản công. Hiện tại biên cương nguy nan vô cùng. Tội phụng Mạnh Dương trấn thủ đến đây mời ngài xuất sơn. Cái gì? Tốc độ của chúng lại nhanh như vậy sao? Nhưng mà ta... Đi thôi. Ta ở Ly Châu đợi chàng trở về. Không chỉ ta, còn có tiểu gia hỏa này nữa. Vũ Nhu. Nàng nói thật tốt quá, ta sắp được làm cha rồi. Từ từ thôi, đừng làm con sợ. Vì hài tử của chúng ta, vì bá tánh đại hạ, ta sẽ khiến thiên hạ thái bình. Đi, nói cho lũ giặc cỏ biết, ta Mãnh Tước Thiên Quân đã trở lại.